Xin chào cả nhà. Hôm nay mình thu hoạch được mớ đậu phộng. Sẵn nhà có con gà trống cồ, mình sẽ làm món gà hầm xả với đậu phộng mới thu hoạch được để đãi cả nhà một bữa thật ngon. Cuộc sống ở miền quê không có gì ngoài sự yên bình tĩnh lặng. Buổi sáng nghe tiếng gà mẹ cục mồi, tiếng gà trống gáy, tiếng chó sủa, chim kêu, nghe riết là thành quen thuộc. Sáng nay mấy mẹ con ra vườn thu hoạch mấy luống đậu phộng trồng mấy tháng trước. Đến nay có hạt rồi mình thu hoạch vô ăn. Trước giờ nhà mình chưa trồng đậu phộng bao giờ. Mấy tháng trước được mớ đậu phộng giống cũng ngon nên mình mang đi trồng thử. Tưởng khó trồng nhưng trồng xong cũng thấy không khó lắm. Trồng được 2-3 tháng là có thể thu hoạch được. Nắm bụi đậu phộng nhổ lên thấy hạt nhiều quá trời. Mình tưởng nhổ đậu khó nhưng mà cũng dễ. Đây là cỏ chỉ. Lúc nhỏ tụi mình hay bứt cỏ này để chơi đá gà nên tụi mình đặt tên nó là cỏ gà luôn. Mình thu hoạch xong đậu rồi, giờ mình mang vô nhà để lặt lấy cái hột ra. Coi cái cọng nhỏ vậy mà cũng khá dai, bứt mạnh tay mới đứt đó. Hèn gì nhổ lên không có hạt đậu phộng nào đứt lại đất. Bé con nhà mình giỏi chưa, biết phụ mình nữa đó, làm giỏi lắm luôn. Nhóc nhỏ lần đầu tiên chơi đá gà bằng cỏ gà hào hứng ghê. Mình nhớ lúc nhỏ không có gì chơi, mấy chị em nhà mình thường đi kiếm cỏ gà này bứt vô chơi đá gà. Gà ai bị đứt trước là thua. Mình lặt hết đống đậu này chắc cũng được một thúng nhỏ. Đậu này mới thu hoạch, ăn ngọt và ngon lắm. Đậu mới thu hoạch nấu món gì ăn cũng ngon. Luộc, rang, nấu canh, hầm, làm bánh, nhiều món lắm. Có nhà ngươi ra đây. Nếu ăn không hết mình mang đi phơi nắng để dành ăn dần. Rồi đặt đi. Đem luộc trước, mớ đậu mới lặt xong đã. Đậu mới thu hoạch luộc ăn ngọt lắm. Mình chà rửa mấy lần với nước cho đậu thật sạch đất. Đổ vô nồi bắt lên bếp luộc ăn. Làm thịt con gà trống cồ để nấu món gà hầm xả. Chiều nay đãi cả nhà món lẩu gà hầm xả với đậu phộng này. Gà đã làm sạch, mình chặt miếng nhỏ vừa ăn. Gà nhà mình nuôi lúa với thả rông ngoài vườn nên thịt con nào con nấy vàng chắc nịch. Nó toàn là thịt, chẳng có tí mỡ nào. Gà vườn hầm lên nước hầm ngọt và thơm lắm, ăn lại bổ nữa. Gà tơ, gà non thì mình nấu cháo hay hấp. Gà hầm xả thì mình sẽ chọn con gà trống hơi già xíu, hầm khoảng một vài tiếng thịt gà dần mềm tới, thịt nó giòn và ngọt mới ngon. Tỏi mình bỏ vỏ băm nhuyễn để khử mỡ thơm. Đập dập mấy cây sả mình cắt khúc để xíu bỏ vô nồi hầm chung với gà. Chất củi lên cái bếp cà gàng ông táo, lấy nắm lá dừa khô đốt lửa lên. Cái cà gàng này là cái bếp truyền thống ở quê mình, xài nó dễ và thích lắm. Bắt nồi lên bếp, đợi cho nồi nóng lên, cho thêm miếng mỡ heo vào. Mỡ mình nóng lên, mình cho tỏi băm nhuyễn vào, đảo đều cho tỏi vàng. Mình sẽ cho thịt gà vào xào cho săn lại. Gà mình xào trước như vậy, khi hầm lên thịt gà sẽ giòn, ngọt và nước hầm gà rất là thơm. Mình cho thêm gia vị muối, đường, bột ngọt với tiêu vào cho vừa khẩu vị gia đình mình. Cho sả cắt khúc vào luôn. Xào thêm chút nữa, mình đổ nước dừa tươi vào ngập gà và nấu.
Mấy nhóc chơi đá gà nãy giờ mà vẫn còn hào hứng quá chừng, chơi vui cười tích cả mắt. Lột vỏ đậu phộng lấy hột để bỏ vô nồi gà hầm xả. Gà hầm xả có thêm đậu phộng ăn cùng, bùi bùi, nước ngọt, thịt thơm, cảm giác vô cùng ngon miệng. Lột chừng một dĩa là mình đem vô, đổ vô nồi hầm chung với gà luôn. Hầm tới lúc thịt gà chín mềm thì đậu phộng cũng mềm luôn là vừa. Mình hầm gà trên bếp lửa liu riu, cho gà chín từ từ, nước hầm sẽ rất là ngọt và nước cũng lâu cạn và thơm hơn. Lại vào mướp trước sân, cắt thêm mấy trái mướp hương xíu ăn cùng với gà hầm xả. Mướp non non như vậy ăn mới ngọt. Gà hầm xả nấu chung với mướp thì ngọt còn gì bằng. Nồi đậu phộng luộc của mình cũng chín rồi, cho thêm ít muối vô nữa. Mình đổ đậu phộng luộc ra gỗ để ráo nước. Đậu này tối cả nhà vừa ngồi tám chuyện vừa ăn còn gì bằng, ăn mất ngay luôn đó. Đập dập mấy cây sả, sắc cho nhuyễn lại. Sắc thêm trái ớt. Sả với ớt này mình băm nhuyễn lại. Cho vào cái chén, cho thêm nước mắm. Làm nước mắm xả ớt chấm thịt gà. Nhà mình thích ăn nước mắm xả ớt hơn là muối ớt. Nồi gà hầm từ chiều tới giờ cũng bắt đầu mềm. Mình cho nấm rơm và củ cải trắng vào luôn. Nấu thêm mấy dạo nữa cho nấm chín là mình có thể thưởng thức được rồi. Lấy cái bếp nhỏ, cho mấy cục than vô. Để chút xíu mình bắt lẩu gà lên. Món này dọn lẩu ăn, vừa ăn lẩu, vừa nhúng rau ăn mới ngon. Nước gà hầm ngọt thơm, gà vừa mềm tới, thịt gà vàng ngọt ngon. Ăn cùng với hột đậu phộng bùi bùi, hạt đậu mềm ngọt, làm cho món gà hầm xả ngon càng thêm ngon. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi. Chúc cả nhà có những phút giây xem video thật thoải mái. Xin chào tạm biệt.